Chào bạn, cô hội viên hy vọng mình nói về Tần Kinh Quốc và Park Chung Hee. Khi hai người này làm tổng thống độc tài, quốc gia của họ đều có xảy ra phép màu kinh tế, nhưng mà kết cục thì khác nhau. Tần Kinh Quốc là chủ động mở cửa chính quyền, còn Park Chung Hee thì bị ám sát. Sau đó cả Đài Loan và Hàn Quốc đều có dân chủ hóa. Bây giờ người dân của họ quay đầu lại nhìn vào quá khứ, đều có rất nhiều tranh cãi lạ. Nên đánh giá họ như thế nào? Điều rằng cống hiến kinh tế của họ có thể bù đắp lại hành vi họ là xúc phạm nhân quyền, thậm chí sát hại người dân. Dù sao có một điều khác biệt đối với Hàn Quốc. Park Chung Hee đại diện sự độc tài quân nhân Hàn Quốc đối với người dân Hàn Quốc. Những quân nhân độc tài nhiều nhất là có cấu kết với người thực dân Nhật. Nhưng dù sao đều là thuộc về một dân tộc Hàn Quốc giống nhau. Còn đối với Đài Loan, Tần Kinh Quốc là đại diện viện thực dân của người Trung Quốc đại lục, tức là quốc dân党đối với người Đài Loan bản xứ. Đó thì có sự phân biệt của hai dân tộc, vì vậy tình hình Đài Loan là phức tạp hơn. Nhưng đó cũng có thể giải thích tại sao Tần Kinh Quốc chủ động mở cửa chính quyền, tại vì trải qua 30 năm họ không thể phản công đại lục, cho nên chỉ có thể hòa nhập vào bản xứ. Và cũng có một điều quan trọng hơn là thực ra nước Mỹ có tạo áp lực cho quốc dân党dân chủ hóa có lên tiếng khi nhìn thấy có hành vi đàn áp quá độ. Còn đối với quân nhân độc tài Hàn Quốc, nước Mỹ thì im lặng trước những sự đàn áp thảm khốc, hình như không quan tâm nhiều lắm. Đó tất nhiên không phải là vì sinh mạng của người Đài Loan là cao quý hơn người Hàn Quốc, chỉ là vì vào những năm 1980, nước Mỹ muốn lôi kéo Trung Quốc để chống cự Liên Xô. Tại vì quốc dân党là vì bị Đảng Cộng sản Trung Quốc đánh bại cho nên mới tháo chạy đến Đài Loan. Sau đó họ luôn luôn tự nhận là đại diện chính thống của Trung Hoa dân tộc, không chấp nhận tính hợp pháp của Đảng Cộng sản Trung Quốc. Cho nên đối với Đảng Cộng sản Trung Quốc khi đó, quốc dân党là đối thủ lớn nhất. Thậm chí vào năm 1980, báo Nhân dân của Trung Quốc phát biểu ủng hộ dân tiến党lên án quốc dân党rằng đàn áp phong trào ái quốc Đài Loan. Vì vậy, nước Mỹ tạo áp lực cho quốc dân党mở cửa chính quyền, thực ra là một quà tặng cho Trung Quốc. Làm quốc dân党yếu kém, vì vậy Đảng Cộng sản Trung Quốc mới có điều kiện được người Hoa công nhận là chính thống. Nói đơn giản là nước Mỹ là vì Đảng Cộng sản Trung Quốc, cho nên bỏ rơi quốc dân党. Chính là sau khi Đài Loan dân chủ hóa rồi, chính phủ Đài Loan không kiên trì ý thế hệ cũ là hắn tặc bất lưỡng lậm, cho phép người kinh doanh Đài Loan đầu tư Trung Quốc. Còn nước Mỹ thì không có lý do vì vâng chủ nhà Kim của Triều Tiên bỏ rơi quân nhân độc tài của Hàn Quốc, cho nên không có can thiệp nội chính. Thậm chí đến bây giờ Hàn Quốc đã dân chủ hóa rồi, trừ phi lấy được sự đồng ý của Hàn Quốc, nước Mỹ sẽ không vì muốn lôi kéo Triều Tiên, cho nên bất chấp cảm giác của Hàn Quốc. Đó là vì sao dù bây giờ Triều Tiên cũng muốn cải cách kinh tế, nhưng nếu Triều Tiên không bỏ qua vũ khí hạt nhân, vẫn có rủi ro uy hiếp an ninh của Hàn Quốc, thì dù sao nước Mỹ sẽ không hợp tác. Thật ra nếu không phải là vì trong thời đại chiến tranh lạnh, nước Mỹ vì muốn tạo nên phòng tuyến ở Thái Bình Dương đối phó Liên Xô và Trung Quốc, cho nên hỗ trợ Đài Loan và Hàn Quốc nâng cao sức sản xuất, thì phép màu kinh tế của cả hai nước đều không có điều kiện xảy ra. Và đến bây giờ nước Mỹ vẫn là một người ủng hộ không thể thiếu. Đó là vì sao vào những năm 2000, nước Mỹ từ Đài Loan chuyển trọng tâm công tác đến Trung Quốc, kinh tế Đài Loan bắt đầu trì trệ. Còn Hàn Quốc thì vẫn cứ phát triển. Vào năm 2004, GDP bình quân đầu người là cao hơn Đài Loan. Còn sau năm 2016, vì chiến tranh thương mại Mỹ Trung bắt đầu, những doanh nghiệp Đài Loan ở Trung Quốc lại quay trở về Đài Loan, kinh tế Đài Loan hồi phục lại, dần dần tiếp cận với Hàn Quốc. Bây giờ Trung Quốc là đối thủ lớn nhất của nước Mỹ, cho nên nước Mỹ lại tích cực nâng cao sức sản xuất của Đài Loan. Bây giờ có người thậm chí dự đoán kinh tế Đài Loan sẽ vượt qua Nhật Bản. Nhưng mà mình thấy đến khi Trung Quốc không phải là đối thủ của nước Mỹ rồi, thì tình hình cũng sẽ thay đổi. Tuy nhiên, sự hỗ trợ của nước Mỹ không phải là miễn phí. Còn nước Mỹ cũng thực sự có hỗ trợ nhiều nước, nhưng chỉ có mấy quốc gia thiểu số như Đài Loan và Hàn Quốc thành công trở thành quốc gia phát triển. Cho nên cũng phải chấp nhận rằng họ là dân tộc có bản lĩnh. Nhưng có một điều khác biệt, Hàn Quốc đã là một dân tộc tình hình, còn Đài Loan thì chưa. Thưa quý vị, cả Hàn Quốc và Đài Loan đều từng có bị Nhật Bản thực dân, nhưng bây giờ chúng ta có nhìn thấy rằng có nhiều bộ phim Hàn Quốc thấy đó là lịch sử sỉ nhục, cũng liên an nhiều tội ác của Nhật Bản. Còn Đài Loan thì ít làm như vậy, thậm chí có mấy bộ phim Đài Loan lại hoài niệm người thực dân Nhật, cảm ơn Nhật Bản làm Đài Loan hiện đại hóa. Người ta bảo là đó chủ yếu là hai lý do. Một là khi đó nông sản chủ yếu của cả Nhật Bản và Hàn Quốc, khi đó gọi là Triều Tiên, đều là lúa gạo, cho nên có quan hệ cạnh tranh. Nhật Bản có cố ý hạn chế sự phát triển kinh tế của Hàn Quốc.
Còn nông sản chủ yếu của Đài Loan là cây mía, đó là nông sản nhiệt đới, có thể bổ túc kinh tế Nhật Bản. Cho nên Nhật Bản có đặc biệt thúc đẩy công nghiệp chế tạo từng mía của Đài Loan. Thứ hai là Nhật Bản có tăng áp rất thảm khốc với người dân Triều Tiên, có hạn chế rất nhiều quyền lợi chính trị của người Triều Tiên. Còn với Đài Loan thì ít hơn, vì vậy người Triều Tiên có tích lũy nhiều nỗi hận với Nhật Bản. Mình thấy cả hai quan điểm ở trên là nhìn thấy cây mà không thấy rừng. Tuy nông sản của Nhật Bản và Triều Tiên là trồng lên nhau, nhưng Nhật Bản cũng có đầu tư công nghiệp nằm ở Triều Tiên nhiều hơn Đài Loan, đặc biệt là ở miền Bắc, vì muốn kết nối với khu vực công nghiệp của Bán Châu Quốc, tức là Đông Bắc Trung Quốc. Cho nên trước những năm 1970, sức sản xuất của Bắc Triều Tiên là cao hơn Nam Hàn Quốc, chính là vì họ có cơ sở do người thực dân Nhật Bản tạo nên. Còn ở Đài Loan, Nhật Bản lấy việc sản xuất từng mía làm trung tâm của công nghiệp Đài Loan, vì vậy làm nhiều đầu tư tập trung vào công nghiệp từng mía quá nhiều, khiến nhiều công nghiệp khác đánh mất cơ hội lớn lên. Nói chung, nếu nói về sự bóc lột, thì cả Triều Tiên và Đài Loan đều có bị bóc lột bởi người thực dân Nhật. Nếu nói về sự giúp đỡ, cũng đều có được giúp đỡ bởi người thực dân Nhật. Thứ hai, thực ra quyền lợi tự trị của thuộc địa Triều Tiên là cao hơn Đài Loan. Nông thôn của Triều Tiên có thể từ bỏ cờ chân lặng, người Triều Tiên có thể làm thẩm phán cho người Triều Tiên và có báo chí tiếng Triều Tiên, còn ở Đài Loan thì đều không có. Nhưng mà phong trào chính trị của Triều Tiên thì thực sự sôi động hơn Đài Loan. Họ yêu cầu độc lập, người Đài Loan thì chỉ yêu cầu tự trị thôi. Cho nên sở dĩ người thực dân Nhật có tăng áp người Triều Tiên nhiều hơn là vì sức mạnh chống cự của người Triều Tiên là cao hơn, mà không phải là vì người thực dân Nhật có đặc biệt thù ghét dân tộc Triều Tiên. Thật ra Nhật Bản cũng có thảm sát rất nhiều người ở Đài Loan. Không chắc các bạn có biết phim Đài Loan Setting Ballet không? Đó chính là mô tả sự kiện Vũ Sơ vào năm 1930 khi Monarudo, một lãnh tụ của dân tộc Nam Tàu, lãnh đạo người xe địch chống lại người thực dân Nhật, khắc họa sâu xa tính ương họ là sau khi bị hy sinh trên chiến trường rồi, họ sẽ vượt qua cổ vùng đoàn tụ với linh hồn tổ tiên. Theo đạo diễn Peterson, bộ phim này không phải là vì nhắc nhớ tội ác của Nhật Bản, mà là vì muốn quay trở về nguồn gốc của thù ghét để hóa giải thù ghét. Mình thấy sở dĩ Hàn Quốc và Đài Loan có thái độ khác biệt với Nhật Bản, chủ yếu không phải là vì Nhật Bản có đối xử với họ khác nhau, mà là vì xã hội ban đầu của họ có khác biệt. Vì Triều Tiên vốn là một xã hội giai cấp, còn Đài Loan thì là một xã hội di dân. Trong video tuần trước, mình đã có giới thiệu rằng chủ nghĩa dân tộc trong hiện đại là vì muốn tạo nên một văn hóa cấp cao tiêu chuẩn cho toàn quốc để triển khai công nghiệp hóa. Ở đây mình phải nói rõ một điều là đó không có nghĩa là trước hiện đại không có chủ nghĩa dân tộc xuất hiện, chỉ là vào ngày xưa không mang mục đích nâng cao sức sản xuất. Ví dụ vào 2.500 năm trước, khi nhà chính trị Palisus của thành bang Athens phát biểu trong lễ tang của chiến sĩ Athens sau chiến tranh Peloponnesus, ca ngợi tự do và dân chủ hóa đất nước và kích thích sĩ khí của người dân để giao chiến với Sparta, có để lại một câu nói thể hiện chủ nghĩa dân tộc rằng tự do là sở hữu chắc chắn của những ai có cam đảm bảo vệ nó. Tương tự như vậy, Nam Quốc Sơn Hà của Việt Nam cũng có thể hiện chủ nghĩa dân tộc, chỉ là đó và câu nói của Persicus không phải chủ nghĩa dân tộc kiểu hiện đại. Tại vì cả hai là vì kích thích tinh thần chống địch. Đối tượng kích thích là những người cảm thấy có trách nhiệm lên chứng chừng để bảo vệ nhà nước, mà không phải vì tạo toàn dân tộc công nghiệp hóa. Ở đây chúng ta phải xem xét kỹ hơn về tâm lý có trách nhiệm bảo vệ nhà nước của người cổ xưa. Đầu tiên, nhà vua và quý tộc muốn bảo vệ nhà nước, đó là điều đương nhiên, tại vì họ là tầng lớp thống trị. Nếu nhà nước bị chính phủ, ngay cả họ không có bị thanh trừng, nhưng giai cấp của họ cũng sẽ đi xuống, có lẽ biến thành bình dân hay vẫn là quý tộc, nhưng phải phụ thuộc vào người chính phủ ngoại lai. Người chính phủ ngoại lai cũng có thể làm thợ phân hóa họ, lôi kéo một phần, hứa rằng nếu hợp tác hay đầu hàng, họ sẽ có địa vị y chang hay được thăng lên. Nói chung, vấn đề là nội bộ người thống trị có đoàn kết hay không. Thứ hai là bình dân. Tại vì họ không phải tầng lớp thống trị, cho nên sự bảo vệ nhà nước không phải là động cơ trực tiếp làm họ tham chiến. Nói chuẩn hơn là tư tưởng trung quân, bao gồm lòng trung thành với nhà vua, lãnh chúa hay thủ lĩnh bộ lạc của cộng đồng mình. Đối với họ, dù bị ai chính phủ, họ đều là bình dân, giai cấp sẽ không thay đổi. Vấn đề là họ có lòng biết ơn với người thống trị sáng có hay là niềm tin với người chính phủ ngoại lai hay không. Nói chung là sự gắn kết ở giữa người thống trị và bình dân. Hai yếu tố ở trên kết hợp nhau, chúng ta có thể phát hiện rằng đối với những quốc gia khi ban đầu, người thống trị đã rất đoàn kết trong nội bộ, đã rất gắn kết với bình dân rồi.
họ sẽ thuận lợi hơn cho chuyển hóa văn hóa cấp cao họ thành chủ nhà dân tộc hiện đại. Đó chính là một đạo lý là trái chiều với ý tưởng của nhiều người. Chủ nhà dân tộc hiện đại là dễ hơn hình thành và cố định hóa trong xã hội có giai cấp nghiêm kết mà không phải là xã hội bình dân. Tại vì sở dĩ người thống trị đoàn kết, thông thật là vì địa vị của họ rất vững chắc, tức là giai cấp nghiêm kết. Vì vậy họ mới có ý thức chung là cùng nhau bảo hộ giai cấp của họ. Đó chính là cơ sở của lượng hứng tâm của họ. Vì vậy trong nội bộ của họ cũng dễ hơn hình thành văn hóa cấp cao thống nhất. Và nếu người dân có niềm tin về họ thì họ cũng dễ hơn chuyển tả văn hóa cấp cao họ vào văn hóa bình dân. Nhật Bản chính là một ví dụ điển hình. Y chang với Nhật Bản, Hàn Quốc cũng là một xã hội có giai cấp liên kết và vững chắc, nhưng số phận có khác nhau. Thật ra vấn đề là sự sản xuất của họ yếu kém mà không phải là vì họ thiếu văn hóa cấp cao thống nhất. Trước khi Triều Tiên bị Nhật Bản thừa dân, vương triều Triều Tiên đã tồn tại 500 năm rồi, và trong thể chế của họ chỉ có tầng lớp lớn ban mới có thể tham gia khoa cử, cho nên họ là bằng với quý tộc. Họ chiếm 10% dân số và 50% của gia tộc họ, có lịch sử nhiều hơn 300 hay 400 năm, có thể nói là địa vị của họ rất vững chắc, cho nên cũng có tạo nên văn hóa cấp cao thống nhất. Tuy khi chiều sông kỹ của văn minh hiện đại trong nội bộ của họ có phân chia thành phe cải cách và phe bảo thủ, nhưng trong đại đa số văn minh khi đối mặt với tình hình mới, dù là đoàn kết như thế nào chắc cũng sẽ phân chia thành phe mạo hiểm lạc thở và phe bảo thủ truyền thống. Đó là vì sao bây giờ có nhiều quốc gia phát triển vẫn có sự phân biệt kén tả kén hiếu. Vấn đề của Triều Tiên là họ là tồn tại ở giữa các cường quốc. Tuy họ cũng có ý thức là tận dụng sự mâu thuẫn ở giữa các cường quốc để tự lập, nhưng tình hình quốc tế diễn biến quá nhanh, trong nội bộ của họ chưa đồng điệu nên thiên về bên nào. Những cường quốc đã bắt đầu lôi kéo thế lực nội bộ của họ. Kết quả là ngược lại, sự đấu tranh ngoại bộ tạo nên sự chia rẽ nội bộ của họ. Cũng có một vấn đề lớn hơn là những cường quốc xung quanh họ, tức là Trung Quốc, nước Nga và Nhật Bản, không có bên nào có ưu thế tuyệt đối, cho nên đấu tranh ở giữa ba nước này cứ kịch liệt hóa, càng làm Triều Tiên bị cuốn và bị hy sinh vì đấu tranh của họ. Câu chuyện của Minh Thành Hoàng hậu có thể phản ánh bi kịch này rất rõ ràng. Khi đó nhà vua là Cao Tông, vì nhà vua tiên nhiệm Chiết Tông không có công, cho nên tự kết ngôi khi còn 11 tuổi, và cô bố ruộng tại viện quân Nhiếp Chính khi 15 tuổi lấy Minh Thành Hoàng hậu. Sau đó bà ấy giúp đỡ Cao Tông mừng thế lực của nhà Thanh, thanh trừng thế lực của Tại Viện Quân. Tại Viện Quân là phe bảo thủ, Minh Thành Hoàng hậu thì là phe cải cách. Nhưng trong phe cải cách của Triều Tiên có hai nhóm, nhóm thân Nhật Bản và nhóm thân nhà Thanh. Khi bắt đầu, Minh Thành Hoàng hậu là hy vọng Triều Tiên, Nhật Bản và nhà Thanh liên hợp nhau để chống cự thế lực của nước Nga. Nhưng bản thân Nhật Bản và nhà Thanh đã có mâu thuẫn rồi. Sau khi nhà Thanh bị Nhật Bản đánh bại, phe thân Nhật thì càng ngày bất mãn Minh Thành Hoàng hậu, thấy bà ấy là đơn bên sai, cùng bà ấy thì chuyển sang muốn tận dụng thế lực của nước Nga để đấu tranh với phe thân Nhật. Kết quả là phe thân Nhật liên hợp Nhật Bản phát động cuộc tàu chính sát hại bà ấy. Đó kích thích nho sĩ Triều Tiên của các địa phương lãnh đạo nông dân khởi nghĩa, nhưng rốt cuộc là bị Nhật Bản đàn áp, cuối cùng bị thực dân. Nhưng sau đó Nhật Bản cũng không thể hoàn toàn kiểm soát được Đông Á. Cả người Triều Tiên và người Trung Quốc đều có mừng thế lực Nga hay Liên Xô để đấu tranh với Nhật Bản. Vì vậy càng khiến người Nhật Bản cảm thấy bị phản bội, làm cuộc đấu tranh kịch liệt hóa, đến chiến tranh Thái Bình Dương xảy ra. Dù sao, tuy trong nước có phe thân Nhật làm công chức cấp cao giúp đỡ chính phủ thực dân Nhật, nhưng ở địa phương luôn có khởi nghĩa đấu tranh độc lập không ngừng. Tuy nhiên, những lãnh tụ khởi nghĩa đa số là tầng lớp lớn bang cũ, họ có tâm lý là không muốn làm người bị thống trị ở dưới người chính phủ ngoại lai. Tuy nhiên, cũng là cơ sở của ý thức dân tộc Hàn Quốc. Chủ nhà dân tộc Triều Tiên có hai nhân vật không thể không kể, An Jong-gun và Lee Kwang-soo. An Jong-gun vì thành công ám sát Ito Hirobumi, thủ tướng Nhật Bản, là chủ mưu trong kế hoạch thực dân Triều Tiên. Đó cổ vũ rằng tuy người Triều Tiên là dân tộc nhỏ nhưng cũng có thể chiến thắng người thực dân mạnh mẽ. Lee Kwang-soo thì là tương tự với Lỗ Tấn của Trung Quốc, là du học sinh của Nhật Bản, cũng là người đầu tiên sáng tác tiểu thuyết tiến Triều Tiên, phát triển văn học quốc dân. Nhưng có một điều chớ trêu là khi bắt đầu ông là tranh thủ độc lập, cũng từng có bị bắt, nhưng mà sau năm 1939 khi 48 tuổi thì thay đổi lập trường, chuyển sang hợp tác với Nhật Bản, chủ trương cùng với Nhật Bản xây dựng văn minh Đông Á. Ông cũng có nói rõ lý do trong luân lý của thời đại mới Shinshide Ui Yungri cho rằng
bằng cách tham gia vào việc thiết lập khối thịnh vượng Trung Đại Đông Á. Ngày Triều Tiên với tư cách là thân dân của Đế quốc Nhật Bản sẽ trở thành những người chủ và lãnh đạo. Chúng ta sẽ trở thành những người cai trị tất cả các quốc gia ở Đông Á. Ngày Triều Tiên đã từng được giao phó một sứ mệnh vĩ đại như vậy bao giờ chưa? Vì thế, vinh quang này chỉ có thể đạt được khi ngày Triều Tiên phục tùng Thiên hoàng Nhật Bản. Giờ đây, chúng ta đang gặp thời khắc của một thời khắc. Đó là phản ánh rằng Lý Quang Xu có cảm giác bất lợi với chính độ lạc hậu của dân tộc Triều Tiên. Khi vẫn là thanh niên, giống như Lỗ Tấn, ông có phê bình nhiều điều hủ lậu trong truyền thông Triều Tiên, hy vọng Triều Tiên có thể khai sáng và tự lập như Nhật Bản. Cũng là giống như Lỗ Tấn nhìn Trung Quốc, vì nhận ra dân tộc Triều Tiên có lạc hậu như thế nào cho nên cảm thấy tuyệt vọng. Nhưng rốt cuộc Lỗ Tấn lập tức cho mình sẽ bị đào thải trong lịch sử, không có vị trí trong tương lai Trung Quốc. Còn Lý Quang Xu thì thấy mình có tìm ra một con đường mới cho dân tộc Triều Tiên, đó là phụ thuộc vào Nhật Bản trước. Dần dần tích lũy thế lực và khai sáng của Lê trong tương lai có cơ hội trở thành dân tộc hoàn toàn độc lập. Dù sao, sau khi Nhật Bản chiến bại, Lý Quang Xu bị bắt và qua đời trong tù. Nhưng nói thật, cả hai quốc gia độc lập của dân tộc Triều Tiên vào bây giờ đều là bị nâng đỡ đế quốc bên ngoài, chỉ là không phải là Nhật Bản mà là Liên Xô và nước Mỹ. Mình thấy trong đó có một điều đáng suy ngẫm là chủ nhà dân tộc của Lý Quang Xu có kiểu trọng thực tế mà khinh biểu tượng, tức là từ tranh thủ độc lập chuyển sang chủ trương nâng đỡ Nhật Bản chậm. Ông là xuất thân từ gia tộc lớn ban, là tầng lớp văn hóa cao của vương triều Triều Tiên, cũng là người đầu tiên phát triển văn hộ quốc dân Triều Tiên, là người chuyển hóa văn hóa truyền thống thành chủ nhà dân tộc hiện tại. Có lẽ đó là vì sao ông hiểu biết chủ nhà dân tộc là hình thành thông qua việc dân tộc là lựa chọn và biên tập các loại biểu tượng. Chỉ là ông không dự kiến Nhật Bản sẽ bị đánh bại, hay là ông đã dự kiến dân tộc Triều Tiên độc lập kiểu vậy là tệ hơn. Quê hương của ông chính là thủ đô Pyongyang của Bắc Triều Tiên. Và chủ nhà dân tộc Hàn Quốc mà chúng ta nhìn thấy thông qua tác phẩm phim, mình thấy đó đã là Đại Trung Hóa, tức là có kiểu trọng biểu tượng mà kinh thực tế. Tại vì đại đa số người là bị động tiếp nhận chủ nhà dân tộc sau việc biên tập, và nghĩ rằng những biểu tượng trong đó là điều đương nhiên. Bây giờ dù những bộ phim có liên quan Nhật Bản và nước Mỹ như thế nào cũng không thể thay đổi một điều là Hàn Quốc phải cùng với Nhật Bản làm tiên phong của nước Mỹ ở Thái Bình Dương. Tuy nhiên, nước Mỹ có thế lực tuyệt đối làm người Hàn Quốc không cần gây phiền suy nghĩ thêm lại làm theo hay tận dụng cường quốc khác, cho nên công tầng phát triển của họ có thể nhất quán trong một đoạn thời gian lâu dài. Và dù sao, chủ nhà dân tộc Hàn Quốc đã định hình rồi, trong tương lai nhiều nhất chỉ có tranh cãi nên thống nhất với Bắc Triều Tiên hay không, cùng Đài Loan thì phức tạp hơn. Lịch sử Đài Loan là bắt đầu từ Trịnh Thành Công lấy Đài Loan làm căn cứ địa cho duy trì chính quyền nhà Minh. Trước khi đó, trong tuy mát của triều đình Trung Nguyên, Đài Loan là một địa phương có một số bộ làm ăn gì, đôi khi sẽ có cống nằm gia nãy, có một số người Hàn từ Phúc Kiến di cư đến bên kia. Ngoài ra thì không có gì đáng quan tâm nữa. Và đến năm 1624, công ty Đông Ân Hà Lan bắt đầu xây dựng căn cứ địa và thực dân ở đây. Đó là vì sao bây giờ có nhiều bộ là bản sư Nam đạo ở Đài Loan có tín ngưỡng Kitô giáo. Đó là lần đầu tiên Đài Loan cấp sự nghiệp vào của văn hóa cấp cao ngoại lai. Mà 30 năm sau, người Hà Lan bị Trịnh Thành Công đuổi ra khỏi Đài Loan. Gia tộc của Trịnh Thành Công cũng là lực lượng vũ trang tư dân trên biển của người Phúc Kiến. Họ là phát đạt vì hợp tác với người Nhật Bản ở Nagasaki. Mẹ của Trịnh Thành Công chính là người Nhật Bản. Đối với nhà Minh, họ tất nhiên là hải tặc. Nhưng cuối cùng vì không thể đánh bại, công chúa An họ làm tướng quân. Trong quá trình nhà Thanh chinh phục nhà Minh, bố của Trịnh Thành Công lựa chọn đầu hàng cho người Mãn, còn Trịnh Thành Công thì lựa chọn ủng hộ nhà Minh và lấy Đài Loan làm căn cứ địa cho Công Ân lương thực. Cũng thành công chiến thắng người thực dân Hà Lan. Ở đây chính là tính chớ chiêu của lịch sử. Nếu Trịnh Thành Công không có lấy Đài Loan làm căn cứ địa thì vương triều Trung Nguyên sẽ luôn thấy Đài Loan là một hóa ngoại chi địa, giống như khu vực Đông Nam Á. Đài Loan sẽ biến thành Philippines thứ hai, tức là tuy có nhiều người Hoa di cư nhưng cuối cùng hòa nhập với thổ dân bản xứ và cùng nhau bị thay là phương Tây thực dân. Nhưng vì Trịnh Thành Công, Đài Loan biến thành lãnh thổ của chính quyền các cờ Trung Quốc. Vì vậy, 30 năm nữa sau khi nhà Thanh tiêu diệt Hồ Trịnh và sát nhập Đài Loan rồi, thì Đài Loan biến thành một phần thiên liêng không được chia cắt của Trung Quốc. Nhưng đó không thể thay đổi được sự thật là Đài Loan là một xã hội di dân không có lực hướng tưng. Khi bắt đầu, Đài Loan có nhiều bộ là Nam đảo rải rác khắp nơi. Vì dân số rất ít, tài nguyên vẫn đầy đủ, họ không có áp lực, tạo nên tổ chức quốc gia phức tạp hơn. Sau thế kỷ 16, có nhiều người Hoa di cư đến đây,
nhưng họ không phải là sĩ phu mà là nông dân mù chữ, chỉ có khái niệm quê hương mà không có khái niệm quốc gia, có tự xây dựng nhiều cộng đồng di dân riêng biệt rải rác khắp nơi. Là vì sau khi chỉnh thành công, chính phủ Đài Loan rồi mới truyền đạt ý thức quốc gia cùng mấy văn hóa cấp cao vào đây. Sau đó nhà Thanh thay thế họ chỉnh thi hành chế độ khoa cử, Đài Loan mới xuất hiện tầng lớp sĩ phu và có điều kiện Hán hóa. Trong đó, những di dân người Hán mù chữ và những Bồ Lan Nam Đạo từ vùng nơi di cư đến đồng bằng đều tiếp nhận nhau giáo. Đó là lần thứ hai Đài Loan gặp sự nhập vào văn hóa cấp cao. Nhưng hiệu quả Hán hóa này là có hạn, tại vì dân số sĩ phu của Đài Loan quá ít, quyền lực của chính phủ nhà Thanh khó thâm vào đây. Trên thực tế, đến thế kỷ 19, Đài Loan vẫn là một nơi có nhiều tập đoàn di dân và Bồ La bản địa chiếm đất làm thủ hoàng đế. Những cộng đồng này luôn đánh chừng nhau vì tranh thủ tài nguyên. Chính phủ nhà Thanh không có năng lực can thiệp, chỉ có thể bỏ tay. Sau đó Đài Loan bị nhượng cho Nhật Bản thì có lần thứ ba gặp sự nhập vào văn hóa cấp cao. Không giống với Triều Tiên, Đài Loan luôn là xã hội di dân, cho nên thiếu tầng lớp thống trị cố định, cũng thiếu ý thức thống trị. Trong quá trình Nhật Bản chiếm lĩnh Đài Loan cũng có xảy ra nhiều cuộc hình nhá. Nếu nói chống là vì sự độc lập dân tộc sẽ tốt hơn là nói chống là chống cờ các tổ chức của quốc gia hiện đại. Tại vì trong khi nhà Thanh, việc quản lý chính phủ rất lỏng lẻo, đại đa số cộng đồng đều có không gian tự trị rất cao. Nhưng người thực dân Nhật Bản thì muốn xây dựng chính phủ hiệu quả mà có thể thống nhất quản lý tất cả người dân để công nghiệp hóa. Và văn hóa của đại đa số người Đài Loan cũng không đủ cao cho hiệu quả giao tiếp với người thực dân Nhật. Họ là dân nhân sống trong thời đại Bồ Lạc. Kết quả là Nhật Bản phải làm như phương Tây, đối đại thổ dân châu Mỹ thanh trừng cách sống lạc hậu của người Đài Loan. Từng dùng hệ thống bảo giáp, cụ thể là làm mấy hộ tổ chức thành một giáp, mấy giáp thành một bảo. Các hộ giám sát lẫn nhau và báo cáo tình hình, đồng thời quy định liên đới chiếu phạt. Chế độ này thì không thi hành ở Triều Tiên, tại vì Triều Tiên đã có tầng lớp tinh hoa sáng có ở địa phương rồi. Còn ở Đài Loan, Nhật Bản phải tìm cách tự tạo một nhóm người đứng đầu phụ trách giao tiếp với chính phủ thực dân Nhật. Vì vậy cũng có một điều khác biệt là cuộc tranh thủ độc lập của Triều Tiên là cơ không ngờ, còn ở Đài Loan sau khi Nhật Bản đã thâm nhập các địa phương, chỉnh đốn xong cho chính phủ quản lý rồi thì ít có khởi nghĩa xảy ra nữa, và thậm chí người Đài Loan仍nhiên tiếp nhận văn hóa Nhật Bản, nhiều nhất chỉ có phong trào yêu cầu tự trị thôi. Trong đó có hai lãnh tụ quan trọng nhất là Linh Xiên Đảng và Tần Vị Thủy. Tần Vị Thủy thực ra là người một Đông Trung Sơn, lá cờ chính đảng của ông cũng là mô phỏng Quốc dân Đảng, cho nên nói chuyện hơn ông là người theo chủ nghĩa dân tộc Trung Quốc, không phải chủ nghĩa dân tộc Đài Loan. Còn Linh Xiên Đảng sau khi Quốc dân Đảng tiếp quản Đài Loan rồi thì ông di cư đến Nhật Bản và trở thành nghị viên của Thượng viện Nhật Bản. Đó là chứng tỏ rằng ông cũng không có ý thức dân tộc Đài Loan, nhiều nhất chỉ muốn Đài Loan có quyền tự trị nhiều hơn trong đế quốc Nhật thôi. Tuy nhiên, Nhật Bản cũng là bất lợi với những bộ lạc sống trong vùng núi, đó là khu vực mà cả cơ chế hành chính và cơ chế tư bản khó thâm nhập. Vì vậy, có một điều chớ chú là sau khi Quốc dân Đảng thống trị Đài Loan rồi, địa vị của bộ lạc vùng núi thì tăng lên. Tại vì trước tiên họ ít chịu ảnh hưởng bởi hệ thống giáo dục của người thực dân Nhật, dễ hơn tiếp nhận người thống trị mấy. Vì vậy, đến bây giờ trong lực lượng đặc biệt Đài Loan có nhiều binh sĩ là người Nam đảo vùng núi. Ví dụ một trong những thành viên của ban nhạc Power Station. Vì Nhật Bản chiếm bại Quốc dân Đảng tiếp quản Đài Loan, khi bắt đầu người Đài Loan cũng không có phản đối, thậm chí tổ chức lễ hoan nghênh. Nhưng 2 năm sau thì xảy ra sự kiện 28 tháng 2, đó bị kích hoạt vì quân cảnh tích thu dữ dội hàng hóa của một người bán thuốc lá lậu vỉa hè, gây công chúng phẫn nộ. Sau đó mở rộng thành phong trào người Đài Loan bài trừ người Đại lục, khiến Quốc dân Đảng thảm khổ tàn áp, thảm sát nhiều người Đài Loan. Đến bây giờ, ám ảnh của sự kiện này vẫn chưa được hóa giải. Thật ra, sự mâu thuẫn chân chính ở đằng sau là trước tiên người Đài Loan có kỳ vọng họ sẽ quay trở về hoài bão của mẹ tổ quốc. Nhưng sau khi họ nhìn thấy những binh sĩ đại lục mà do Quốc dân Đảng mang lại, tình cảm dân tộc của họ bị phá vỡ, vì họ thấy những người binh sĩ rất thiếu kỷ luật, cơ sở rất thô lỗ và không văn minh, thua xa hơn người thực dân Nhật, nhưng làm công chức áp đặt trên đầu của họ, vì vậy cảm thấy tâm lý không cân bằng. Có một câu chuyện là có một binh sĩ lần đầu tiên nhìn thấy vùi nợ, trực tiếp cắm vùi vào tầng, mong nợ sẽ chảy ra ngoài. Bây giờ nhìn lại, thật ra phản ứng của người Đài Loan của khi đó rất bình thường, giống như người Hoa hải ngoại cũng cảm thấy thất vọng sau khi nhìn thấy cơ sở của người Trung Quốc.
Điều đáng chú ý là nghệ thuật dân nhờ có năng lực làm nhiều người Đài Loan được tiếp nhận giáo dục hiện đại. Còn quốc dân党thì không có năng lực y chang làm cho người Đại lục, cho nên có nhiều người Đại lục thật ra là dân số tiên hiện đại. Nếu nói người Đài Loan và người Đại lục có sự mâu thuẫn dân tộc, sẽ tốt hơn nói là đó là sự kinh miệt của người hiện đại với nông dân lạc hậu, đặc biệt là những nông dân có thể ngược lại thống trị người hiện đại. Và sau khi quốc dân党lùi vào Đài Loan, càng thêm nhiều người Đại lục đến đây và chính sách của họ cũng thực sự thiên về chăm sóc người Đại lục nhiều hơn. Ngày xưa những người có thể lấy học bổng chính phủ đi du học ở hải ngoại, đại đa số đều là công cháu của người Đại lục. Tuy trên thực tế họ chỉ chiếm 10% dân số của Đài Loan. Vì vậy, ý thức tự dân mình có văn hóa cao hơn và sự đại ngộ không cân bằng của chính phủ dần dần làm người Đài Loan bản sự sinh ra ý thức dân tộc độc lập. Người Đại lục có văn hóa thấp đến thế cũng có thể làm người thống trị. Thì làm sao người Đài Loan ta mà tiến bộ hơn không thể tự xây dựng quốc gia? Mấy bạn chú ý, tiền đề của niềm tự tin này là vì họ từng có được Nhật Bản hiện đại hóa. Đó là vì sao tổ sư của chủ nhà dân tộc Đài Loan Lý Tăng Huy từng có tự hào nói rằng trước 22 tuổi tôi là người Nhật Bản. Và đến bây giờ cũng có nhiều người Đài Loan hoài niệm và cảm ơn cuộc thực dân Nhật. Nhưng dù sao, so sánh với văn hóa Nhật Bản, văn hóa Hán mà do quốc dân党mang lại tự nhiên là gần gũi hơn với văn hóa quê hương của người Đài Loan trước khi bị hiện đại hóa, tức là văn hóa Phúc Kiến. Mà quốc dân党cũng có mang lại nhiều người trí thức, họ thì có văn hóa rất cao, vì vậy làm Đài Loan trở thành căn cơ địa cho quảng bá văn hóa Trung Hoa. Và lần này quốc dân党cũng có năng lực thi hành giáo dục nghĩa vụ mà che chở được toàn Đài Loan, truyền đạt chủ nhà dân tộc Trung Quốc của phiên bản họ. Vì vậy người Đài Loan lại gặp sự truyền đạt văn hóa cấp cao lần thứ 4. Dù sao, trải qua 400 năm, bây giờ người Đài Loan đã kết thúc tình hình là bị người ngoài lai thống trị, tại vì dân tiến党là đại diện ý thức bản xứ làm党chấp chính. Nhưng vẫn chưa hình thành chủ nhà dân tộc vững chắc, đó là vì sao chúng ta có thể nhìn thấy rằng chính đảng chiếm đa số trong quốc hội là quốc dân党và dân chúng党. Họ muốn lập pháp mở rộng quyền lực quốc hội để kìm hãm quyền lực tổng thống của dân tiến党, không có toàn dân đoàn kết tìm ra công đường tự lập, trong nội bộ vẫn là tranh đấu nhau. Ở đây chúng ta lại nhìn thấy sự phân biệt của biểu tượng và thực tế trong chủ nhà dân tộc. Trên thực tế, trừ phi Trung Quốc sử dụng bạo lực thống nhất Đài Loan, đại đa số người Đài Loan ít khả năng muốn trở thành một phần của Trung Quốc. Họ cũng biết là vì nước Mỹ cho nên họ có thể duy trì không gian độc lập. Nếu họ không làm tiên phong cho nước Mỹ để đối kháng Trung Quốc, họ cũng ít khả năng duy trì được trình độ cuộc sống của họ vào bây giờ. Nói đơn giản là họ là dân tộc sơ sinh ở dưới sự che chở của nước Mỹ. Tình hình thực tế đã rất rõ ràng, nhưng về mặt biểu tượng họ vẫn tùm lum, nên biên tập chủ nhà dân tộc Đài Loan như thế nào, đó chính là vấn đề bị để lại bởi xã hội di dân trong 400 năm đã qua, không có hình thành văn hóa cấp cao đủ làm văn hóa toàn dân. Nhưng đó cũng là một cơ hội cho Đài Loan của tương lai. Nếu họ tìm được cách để hòa nhập tất cả văn hóa cấp cao mà họ từng hấp thụ và kết hợp với văn hóa quê hương Phúc Kiến, cũng bao gồm văn hóa Bồ La Nam Đạo, có lẽ sẽ sáng tạo ra một văn hóa rực rỡ mới. Mình tin rằng dân trí của một quốc gia càng cao thì sẽ càng trồng thực tế, càng kinh biểu tượng. Việc biên tập chủ nhà dân tộc cũng sẽ càng linh động. Nếu người Đài Loan có trí tuệ thì sẽ để lại một vị trí cho những người có sức sản xuất cao nhất trong chủ nhà dân tộc họ. Mình thấy nên là những người Đài Loan dù họ hay lớn lên ở nước Mỹ, ví dụ Jason Huang, chỉ là không biết bản thân họ có biết tìm được vị trí mình không.